Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một cái dòng máy khoan của Matech MT635, sử dụng đầu khoan 6.5mm. Và đây là cái hộp ngoài của chúng ta. Trên đây sẽ có thương hiệu của Matech này, bởi Makita, thuộc tập đoàn Makita. Và trên đây sẽ có cái mã QR để mà check được nơi sản xuất xứ ở đâu. Và sau đây sẽ có cái nơi sản xuất đó này, tên sản phẩm máy khoan mã năm ngày tháng sản xuất, được sản xuất tại Thái Lan, và cái nhà nhập khẩu là công ty nào. Ở đây nó sẽ có đầy đủ thông tin hết. Và giờ mình sẽ mở hộp cho các bạn xem. Máy khoan nhỏ của chúng ta. Và khi mà bạn mua máy khoan, bên trong này chúng ta sẽ có những cái linh kiện phụ kiện, đó là sách hướng dẫn sử dụng phiên bản hành chính hãng của Matech này. Và chúng ta đi kèm nó sẽ một cái máy, và chúng ta sẽ có một cái đầu khóa, đầu khoan ở đây, rất thuận tiện. Và đây là cái máy ta nhỏ gọn, cái đầu có 6.5mm thôi, cực kỳ nhỏ luôn. Và ở ngoài đây là thân được thiết kế bằng kiện nhựa cao cấp này. Phần này sẽ bằng có số phần đen, được làm có số cầm nó thoải mái, cầm rất là chắc tay, gọn nhẹ, và logo của Matech được in trên đây luôn, được in đậm nổi trên đây luôn, để các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái. Và sau đây sẽ có thông số nó này, sử dụng đầu khoan 6.5mm, mã là MT635, điện 220V, công suất 230W, tốc độ là 4.500 vòng phút. Đây sẽ có cái số series của nó, và đây sẽ có cái tem cho hàng giả để giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái. Và tiếp theo nữa chúng ta sẽ có đây là logo của Makita, được in dần nổi trên đây để giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái. Và đây thiết kế rất là nhỏ gọn, rất đẹp, đúng không? Đầu 6.5mm, rất dễ thương. Đó. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan 6.5mm chính hãng của Matech MT635. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích, bạn hãy subscribe dưới like kênh của mình để có thể cập nhật liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn.